Bởi vì chúng ta cùng nhau chắp tay lại niệm danh hiệu Bổn Sư. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Vô thượng tâm thâm vi diệu pháp bá thiên bằng kiếm nạn tao ngùng ngã kim kiến văn đấng thọ trì nguyện giải như lai trợ thiện nghiệm. Mô Phật. Thưa quý vị, hôm nay chúng ta học tiếp về cuộc đời Đức Phật hạ thứ 23. Hôm nay đặc biệt chúng tôi sẽ bắt đầu giảng kinh cũng như giảng về cuộc đời của Đức Phật bằng song ngữ, để cho các em, các anh chị em trẻ sinh sống ở nước ngoài không có hiểu được tiếng Việt sẽ hiểu về Phật pháp bằng tiếng Anh. So today we start to learn about the Buddha life, and we have been learning his life up to now, the 23rd summer retreat. And starting from today, I will lecture in bilingual, so that you can understand the love of the Buddha as well as his teaching. Thì như lần trước chúng ta học về cái phần mà Đức Phật Ngài dạy về 62 kiến chấp, cũng như là sau này Ngài Một Kiền Liên nói về 6 ngoại đạo. So before the Buddha talked about the 62 different religions that exist in India during his lifetime, and later on his close disciple Mongaliana talk about the 6 main religious traditions in India. Thì hôm nay đó chúng ta học về cái phần là có một vị cư sĩ tên Upali của đạo Lõa Thể. Quý vị đừng có lầm với ngài Upali, là đại đệ tử Đức Phật chuyên về giới luật. So today we talk about the story Upali, who live in Balaka, north of Magadha, India. So don't mess up between this person to the Buddha disciple, whose name is also Upali. He was the disciple that focused on morality. Thì ông cư sĩ này là cư sĩ đệ tử của ngoại đạo, đạo Lõa Thể, của giáo phái Nigantha, đạo Lõa Thể đó. Thì trong cái thời Đức Phật còn tại thế thì đạo Lõa Thể này cũng rất là được thịnh hành. So this lay person Balaka Upali
was the lay disciple of the Niganda Nataputta, who is the founder of Jainism during the life of the Buddha. Of course, this Jain sect has been popular too. Và trong thời gian đó vào mùa xuân, Đức Phật ngài đang trú trong cái vườn xoài của một ông cư sĩ ở thành phố Nalanda. Quý vị biết Nalanda là một cái nơi cũng có trường đại học sau này, một trong trường học lớn và sớm nhất ở Ấn Độ, cũng như là một trong trường đại học đầu tiên ở trên thế giới. So during those times, that is the spring, the Buddha lived in the mango gardens of the lay person who lived in Nalanda. Nalanda is later on has one of the earliest Buddhist university in India as well as the world. Và người đạo sĩ Cao Đệ, tức là đệ tử ruột của giáo chủ Niganda, tức là đạo lõa thể này đó, một lần đó đi khất thực đến cái thành phố này Nalanda, thì ghé vào thăm Phật để đàm luận về giáo lý. So this is one of the Jain's founder's disciple. His name is Tapasi. He went to see the Buddha to discuss about the religious teachings. Và ông đạo sĩ này đó, Tapasi, thì nói rằng là: này Sa môn Gotama, trong giáo pháp của tôi không có dùng danh từ hành nghiệp, mà chỉ dùng danh từ tội báo. Tội báo đó có 3 loại là do thân, miệng, ý mà sanh ra. Có nặng có nhẹ, nhưng mà thực sự nặng nhất là do thân tạo. So these religious leaders, he said that in his dharma and his traditions, they don't use the word karma, but they use the word retribution. And of course, he mentioned that there's 3 types of retributions that come from the action, the mouth, and the mind. But according to them, the actions is the one that create the heaviest retribution. Và Đức Phật ngài nói đó, trong giáo pháp của ta, ý nghiệp mới quan trọng, vì ý là gốc của tất cả các hành động, cử chỉ, lời nói. So the Buddha replied to him that, you know, in my teachings, the mind or the thought is most important, because this is the root of all actions and oral verbal action too. Và người giáo sĩ này đó, vị giáo sĩ Tapasi này đó, thì buộc Đức Phật phải lặp lại 3 lần để chắc chắn là ông ta biết, ông ta nghe rõ, để sau này ông ta nghĩ rằng Đức Phật ngài không có chối cãi nữa. So this religious teacher, he's asked the Buddha to repeat 3 times so that he could hear from the Buddha again. Và sau đó ông ta trở về tìm đến giáo chủ của đạo lõa thể và kể lại chi tiết về cái chuyện đàm thoại giữa ông ta với Đức Phật. So he went back to his teacher, Nataputta, the founders of Jainism, to explain about his conversation with the Buddha. Thì cái vị giáo chủ của đạo lõa thể này mới nói rằng đó, như vậy đó là Sa môn Gotama, tức là Đức Phật đó, lầm lẫn rất là nghiêm trọng. Tội trong tâm ý không phải
là quan trọng, rồi trong tâm ý cũng như lời nói chưa có quan trọng ha, chứ hẳn là tội. Chỉ những cái tội do thân gây ra thì mới là quan trọng. So the Zen founders say that he said to his student that Gautama he makes a serious mistake because the crimes that commit from the thought and from the mouth alone could not be serious only when we commit the crimes through the actions. Ông ta lấy cái ví dụ như là khi mà người nào đang suy nghĩ chuyện gì hoặc là nói việc mà giết người đó thì chưa thực sự là tội, nhưng mà chỉ khi nào thực sự giết người đó qua hành động đó, thì tội trạng mới rõ ràng, không thể nào chối cãi được. Ông ta bảo người đệ tử của mình đó là Taphasi đó là phải nắm rõ cái giáo chỉ này, yếu chỉ này. So according to him, he said that if someone think about killing or talk about killing, they have not commit any crimes yet. Only when they really act to kill someone, that's they commit the crimes. So he remind his student to recognize these core teachings. Trong lúc mà hai thầy trò của đạo Lõa Thể này đang nói chuyện đó, có rất là nhiều cư sĩ có mặt, trong đó có cư sĩ Balaka Opali. So when these two religious leaders were talking, there were many followers who were present at that moment, especially Balaka Opali. Nghe tới đây đó, nghe những cái lời đàm thoại đó giữa hai thầy trò của đạo Lõa Thể này đó, thì Balaka Opali cũng là đệ tử của đạo Lõa Thể đó, thì xin tình nguyện đến gặp Phật để đối chất, để chỉ rõ cái chỗ sai của Đức Phật. So while he listened to these two teachers talking about their point of view, so Balaka Opali voluntarily asked his teacher's permission to see the Buddha, to argue or debate about these points. Và giáo chủ của đạo Lõa Thể này đồng ý, nhưng mà người cao đệ đó, người đệ tử e ngại là Upali sẽ bị Phật thuyết phục. Và vị giáo chủ của đạo Lõa Thể này nói rằng đừng có lo, là Upali có thể là đệ tử của Gautama, tức là Đức Phật. Có thể Gautama sẽ trở thành đệ tử của ông Upali, không biết chừng. So his student really reluctant because he concerned that this lay person Upali could be persuaded by the Buddha. So, but the Chen's founders, Nathaputa, he laughed and said, "Don't worry about this Upali could be persuaded by the Buddha. Who knows? Gautama Buddha may be his disciple. Don't worry about that." Và người cao đệ của giáo sĩ này đó, giáo sĩ Lõa Thể đó, cố cản ngăn nhưng mà không được. Và cuối cùng ông Upali này, Balaka Upali này là đệ tử của đạo Lõa Thể đó, đến gặp Phật và đề cập đến những cái điều này. Đây là lần đầu tiên mà vị này đến gặp Phật. Thì sau khi nói chuyện qua lại thì Đức Phật ngài chỉ rõ cho ông ta thấy tất cả ý là căn bản của tội. This lay person of the Chen's traditions came to visit the Buddha and have conversation with him. This is the first time ever he went to see the Buddha, and the Buddha
point out for him that the thought is most important, or the root of the crimes or the offense. Và Đức Phật ngài biết giáo phái lõa thể này đó trì giới sát sanh rất là kỹ lưỡng, cho nên Đức Phật ngài hỏi đó nếu mà ông Upali đó, nếu ông đi trên đường nếu mà giẫm đạp côn trùng thì có phạm tội hay không? So the Buddha know that this Jain lay person keep the precept of no killing carefully. So the Buddha asked him, so if you walk on the street or on the road, somehow you step on the insects and bugs, would you rate the karma or would you rate the offense? Thì ông ta trả lời rằng trong trường hợp này đó, đối với vị giáo chủ, tức là vị thầy của ông ta, nói rằng là vì không cố ý đạp cho nên không có tội. So this lay person of the Jainism, he replied that according to his teachers, if you don't have intention, you would not commit any offenses. Và như vậy đó thì Đức Phật ngài nói chính là giáo chủ của ông đã chấp nhận là ý là căn bản của tội rồi. So the Buddha explained to this lay person, so you see that your master, your teachers recognize the thought is the root of the offense, not the action. Nghe như vậy đó, ông ta không còn cách nào mà để mà ủy biện nữa, cho nên ông ta nhìn nhận những cái điều mà Đức Phật ngài giải thích đó rất là có lý. So listen to the Buddha explanations. So this lay person accept this type of arguments, and he show his respect to the Buddha wisdom. Từ đó ông ta mới đảnh lễ Đức Phật, xin làm đệ tử. So after that he bowed the Buddha and asked to be the Buddha disciple. Đức Phật ngài nói với ông Upali này đó, ông hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Một người có tên tuổi như ông không thể quyết định một cách vội vã được. Ông hãy trở về suy nghĩ cho chín chắn trước đã. So after that the Buddha told this lay person of Jainism, he said that be careful about your thinking. You should think carefully about your decision, because you have reputation in these communities. So don't decide carelessly. Just go back and think about before you decide to become my disciple. Thì nghe như vậy đó, thì ông ta mới thưa Đức Phật là: bạch Thế Tôn, con đã suy nghĩ chín chắn lắm rồi. Con xin quay về nương tựa Phật, nương tựa Pháp, nương tựa Tăng. Con rất mừng tìm được con đường đạo chân chánh. Con rất mừng được gặp Thế Tôn. So he said that Buddha, I have thought carefully already. So please let me to be your disciple, to take refuge to the Dhamma, the Buddha, Dhamma and Sangha. I'm so delightful to find the proper path that I could follow for the rest of my life, and I'm so delightful to see you. Và Đức Phật ngài nói tiếp á, này Upali, bấy lâu nay đó ông là một đại thí chủ lớn của giáo phái Niganda như vậy đó, đừng vì theo tôi mà ngưng cái việc cúng dường của những cái vị đó, cho những vị đó. So the Buddha say that Upali, in the past you was one of the great supporters of the Jainism. So now you follow me, so don't stop to support them. Thì ông ta nghe như vậy đó, ông ta rất là mừng rỡ, rất là cảm động. Ông ta nói rằng Thế Tôn thật là cao cả, và giáo chủ của đạo lõa thể này không thể nào được như ngài. So his reply to the Buddha said that, wow, it's so wonderful, it's so lofty that you could say that
for my previous master, the one who found the Jainism, he would not say that. Cho nên quý vị thấy đó, đối với Đức Phật khi mà ngài nhận một người đệ tử nào đó thì ngài không có bảo người đệ tử đó phải phỉ báng, phải quay lưng trở lại vân vân đối với những cái tôn giáo mà họ đã từng theo, mà ngay cả ngài còn khuyến khích những người đệ tử của ngài đó là phải vẫn còn hỗ trợ những cái tôn giáo mình đã theo trước kia. So you see that only the Buddha who encouraged his students that they need to keep their support for their previous teachers, not because he followed the Buddhas, not because they followed Buddhas, they stopped to support their previous traditions or criticize them. Cho nên quý vị thấy đó, với cái tinh thần mà tôn trọng những cái tôn giáo khác đó, tinh thần mà tôn trọng cái cuộc sống tâm linh ha, cái quyền tâm linh, quyền tôn tín ngưỡng của người khác á. Cho nên đối với người Tây phương, người Mỹ họ rất là thích đạo Phật là từ chỗ đó đó. So you see that the Buddha gave us the guidelines to respect other people right, religious right, to follow certain traditions. He did not encourage to condemn or criticize other traditions. Cho nên nó vì thấy đó, ngay cả trong thời ông vua A Dục sau này, sau khi mà ông ta đã thành người đệ tử của Phật, làm người Phật tử quy tam bảo rồi đó, thì ông ta hỗ trợ chư tăng, chư ni, hoàng dương Phật pháp tu tập vân vân, cũng gửi những cái phái đoàn hành pháp qua bên miền, qua những cái xứ miền Đông, xứ miền Tây, phương Đông, phương Tây. Nhưng mà trong những cái đạo luật của ông ta cũng nói rõ là không có phân biệt tôn giáo, không phân biệt bất cứ tu sĩ theo tôn giáo nào, ông ta cũng đều hỗ trợ hết. So later on, you know that Ashoka, after he became a Buddhist, he supported the Buddhist Sangha, and he sent many Buddhist delegations to the east and to the west, to the far east like China, Korea and so forth, to the west. He sent his delegations to some country in the Eastern Europe too, and some of his edits, he mentioned that he support all the religious peoples, including Buddhism, Hinduism, Jainism and so forth, without any kind of discriminations. Cho nên vì cái tinh thần mà Đức Phật ngài dạy như vậy, cái tinh thần là tôn trọng cái tín ngưỡng, tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng người khác, cho nên những cái đời sau từ ông vua A Dục và sau này những vua chúa ở Việt Nam, từ thời nhà Lý, nhà Trần, quý vị biết thời nhà Lý, nhà Trần làm đạo Phật gần như là quốc giáo, nhưng mà các vua thời Lý, thời Trần đều tôn trọng những tôn giáo khác như đạo giáo, lão giáo, nho giáo vân vân. So with that kind of approach, later on, you know that in Vietnam, we have two, can say that Buddhist dynasty, the Lý and Trần, starting from 11th century up to 14th centuries. Most of, all of those Vietnamese kings, even they were Buddhist kings, but they still support Confucianism and Taoism without any objection or without any discriminations, because they base upon this kind of guidelines starting from the Buddha. Cho nên quý vị thấy đối với tinh thần cởi mở như vậy, tinh thần tôn trọng và tự do tín ngưỡng của người khác đó, cho nên được
người Tây phương ha, người Mỹ rất là thán phục, kính phục ha. So that's why American people, Westerners, they really respect Buddhism because of this kind of religious freedom thought approach that the Buddha established during his lifetime. Cho nên với tinh thần như vậy đó, cho nên đối với Phật tử chúng ta ha, chúng ta tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng của bất cứ ai. Cho nên Đức Đạt Lai Lạt Ma ngài nói đó, trên thế gian này có thể có 7 tỷ người, cũng có thể cần 7 tỷ cái tôn giáo, vì mỗi người có mỗi cái cách nhìn khác nhau, mỗi người có mỗi cái căn cơ khác nhau. So like the Dalai Lama, he mentioned that we have about 7 billion people on the earth. So we may have, or we may need 7 billion religions. Actually, he mentioned this as analogy that we respect people right, religious right, spiritual right, because everyone has different views, different needs, and so forth. Cho nên khi mà mình học đạo Phật với tinh thần cởi mở như vậy đó, thì mình tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng người khác, mình cũng mong mỏi người khác tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng của mình. Đó rất là hợp với thời đại hiện tại này ha. So that's why this kind of teachings, even it's been established more than 2,500 years, but still applicable during this modern age. Thì sau khi mà nghe Upali theo Phật rồi đó, thì cao đệ, tức là đệ tử ruột của giáo chủ đạo lõi thể này đó, trở về báo cho ông ta, cho giáo chủ Nathaputta này nghe, thì ông ta không có tin. Cho nên cả hai người giáo chủ cũng như người cao đệ này đó đến nhà của ông Upali để hỏi tự sự. So the disciple of this Jainism went to see his master and told him about the story that their lay supporters now was converted into Buddhism. That means he followed the Buddha teaching. So both of them didn't believe, so they came to see this person Upali at his house. Thì khi mà nghe được cái điều này đó, thì những cái vị tăng đệ tử của Đức Phật rất là mừng. Nhưng mà Đức Phật ngài dạy đó, đừng có mừng. Đáng mừng là cái chỗ các thầy có sự tu học tinh tấn hay không, có chứng đạo quả hay không, cho nên mới đáng mừng. Đừng có buồn hay vui theo sự thịnh suy, theo cái việc mà có nhiều đệ tử hay ít đệ tử ha. Nên thản nhiên, giữ thản nhiên với cái sự lên xuống nhiều ít thịnh suy của mọi việc ha. So later on, some monks, the Buddhist monks, they so delightful because they heard or they knew that a layperson of Jainism was converted into Buddhism to follow Buddha. So they so delightful. But the Buddha mentioned that, so don't be happy yet. The important is to focus on your practice, whether you diligently practice and attain nirvana or not. This is more important. Then we have more or less members. So we need to keep our mind at peace, no matter what happens. Cho nên quý vị thấy đó, Đức Phật ngài dạy chúng ta đó ha, là phải giữ cái tâm bình thản trước cái việc thịnh suy, việc mà mình có nhiều Phật tử hay có ít Phật tử vân vân, để tâm mình thanh thản tự tại. Đó là những việc bên ngoài. Nếu mà có ai hiểu Phật pháp mà trở về với đạo Phật cũng rất là tốt cho họ, nhưng mà chính nhất là mình phải có cái sự tinh tấn tu tập ha. So the Buddha mentioned that yes, keep your mind at peace, whether people